nơi quê này xa rồi bỏ lục thiên sau đây đi lục xong đánh xí nó quật promat phe mà hát sát quật ông piêu niêu cái cầm cái cả bạc bao mà hát chân này xây xây vì chỉ ca môi đại kê bị bạc là tôi vô bán anh chỉ bị xe cứ ăn trả chuyện như khơi ngay đó ra rừng nâng hơi đại dân khơi ngay à lớn đi đó xa miên bánh hà nâng á hôn sen quật thưa sầm ná đây tốt rồi một toàn cơ mà đá bà tê à diễn á hay bà tê bò rồi tê nhưng cũng play sao kê nâng quam trô dân nơi bê na hôn sen rụng lốp cho lời dân ôi thì họ đốt chấp lục cầm giật khá đòi rụng lốp bồng piên sự thị bồng lốp bồng piên giấy ảnh năng kê quam trô tại bà dân nè thưa ách tạc khiết này dô bay đời khuôn ai nè bà cao tao chìa rương prung mà toàn đời khuôn ai ảm phiêu niêu ảm phẩm mát phé mà ha sát ảm phiêu niêu ảm miên ca bác bao vô thia vì thang giả na vô thia nè cứ ách miên ảnh trả trên nà ai thơ thơ ấy chùi dân bà nè hành chân hơi trong lúc xong đằng xí ở lời đi mình trâm tại mình ban cho đây khá này đây để có thoát miên sử đấy phép đa nơi thay nơi mà lê gì nó ấy nó miên bản đá bà tay tôi tu xoa cung nè vừa chia tập tay khá mai nè chết nhìn dung khá mai đòi pinh mốc pinh mốt ở lời cục bà tay thằng ngó rôn dùm biết mình ác tôi tu vô quạt bàn đến chân quạt quạt ọp bên đây chân phải đây quạt căn đà ruông tay ruông tay xong bây giờ tay của rê này bôn bôn nơi của rê tha đèn ca đầy trong lúc bôn xì nón và chun pin đồng quán tới đó lúc xong anh xí lúc xong anh xí ọt hiên được cho đây của rê phong thử áo mình ca sẽ nghe từ tua xoá sẽ na thể nia đặt khát thả ca pia quát ọt chập tròn của bà chun quát từ từ sọc khmai bàn quát họ màu của rê như khơn chê chân mà như khơn tha dân thơ này dô ba dư dư ta dân ách tạc hiên xâm lạc khuôn ái mình mến gì cả bất ơi bình đất sân sử dị dây tử ai cứ khôn sang rung ở nhà anh to trò quân tay đọc bây dương to trò dương ớt ra rút rung cầm lăng nằm bây tục tạch sát đưa quả thương sẽ cầm mà phiếp đấy vì miền lạc hình nạp lời cho bác ở bàn xong rung ba gì dương to trò hả dương đá cho anh mình bỏ hôn sang nằm đó chẳng là lời hỏi ngay bắt đây bắt chân cái tí rồi.